Được mệnh danh là kinh đô giải trí của toàn thế giới, Las Vegas khoác lên mình vẻ đẹp đầy màu sắc của những ánh đèn không bao giờ tắt. Chỉ cần một lần được đặt chân đến đây, bạn sẽ phải trầm trồ thán phục trước sự hiện đại của nền công nghiệp giải trí ở thành phố này. Nếu bạn là một người yêu thích sự náo nhiệt, thì du lịch Las Vegas chính là sự lựa chọn không gì tuyệt vời hơn dành cho bạn. Thuộc tiểu bang Nevada của nước Mỹ, Las Vegas chính là thành phố đông dân nhất trong khu vực. Nơi đây được biết đến là khu nghỉ dưỡng để tham gia các hoạt động casino và những loại hình giải trí liên quan. Đặc biệt, Las Vegas cũng có nền ẩm thực đầy thú vị, với các món ăn đậm chất địa phương và phù hợp khẩu vị của nhiều người. Theo kinh nghiệm du lịch Las Vegas, thì mùa hè ở đây nóng bức, mùa đông không quá lạnh so với các vùng khác ở nước Mỹ. Với nhiệt độ cả năm lạnh nhất là 3 độ C và cao nhất vào khoảng 40 độ C. Không khí trong lành với độ ẩm không nhiều, tạo sự khô ráo, rất thích hợp cho các hoạt động vui chơi, giải trí, dù trong nhà hay ngoài trời. Mặc dù nằm ở vùng sa mạc, nhưng với độ nổi tiếng của mình, Las Vegas vẫn thu hút đông đảo du khách đến tham quan. Đây cũng là sự lựa chọn hàng đầu của nhiều người mỗi khi nghĩ đến du lịch Mỹ. Do vị trí nằm gần sa mạc, nên Las Vegas có khí hậu sa mạc nóng cận nhiệt đới, với ưu điểm thời gian mùa đông ngắn, mùa hè kéo dài. Thường thì tháng 8 sẽ rất nóng. Khi đã đến Las Vegas, bạn sẽ có nhiều hình thức di chuyển như xe bus, taxi, đi bộ để tiết kiệm chi phí và ngắm nhìn phố thị xa hoa. Bạn có thể hoàn toàn an tâm về thời gian vì hệ thống taxi, Uber ở Las Vegas rất phát triển. Không chỉ có cơ sở hạ tầng chất lượng, dịch vụ giải trí đỉnh cao, mà kinh đô Las Vegas còn sở hữu hệ thống lưu trú đa dạng với đầy đủ loại hình như khách sạn, nhà nghỉ, homestay, căn hộ, villa, phòng cho thuê. Bạn có thể tự do lựa chọn tùy vào túi tiền của mình. Chính hệ thống bước đến đâu cũng thấy, đó là casino và các khu nghỉ dưỡng đã giúp Las Vegas thu hút hơn 32 triệu lượt khách đến tham quan mỗi năm. Theo kinh nghiệm du lịch Las Vegas, thì đây là một địa điểm bạn nên ghé qua khi đến Nevada. Ở Las Vegas có rất nhiều trung tâm thương mại để bạn tham quan, mua sắm và ăn uống. Mua sắm hàng hiệu nổi tiếng nơi đây, với phiên bản giới hạn, sẽ ít đụng hàng khi có dịp hẹn hò những sự kiện cao cấp. Người Việt định cư tại khu vực Las Vegas khá đông, trên 10.000 người, đứng trong top những thành phố tại đất nước Hoa Kỳ có cộng đồng người Việt sinh sống nhiều nhất. Chính vì lẽ đó, nếu bạn có ý định đến Las Vegas du lịch hoặc định cư, thì đừng quá lo lắng. Đến đây, bạn sẽ gặp rất nhiều đồng hương của mình sinh sống tại các địa điểm khác nhau. Nếu gặp khó khăn gì tại thành phố Las Vegas này, thì đừng ngần ngại tìm đến những đồng hương của chúng ta. Chắc chắn họ sẽ luôn sẵn sàng giúp đỡ mình vượt qua. Người Việt ở Las Vegas, theo như tìm hiểu, thì đa số làm về nghề nail, những công việc trong sòng bài, phục vụ tại các nhà hàng, khách sạn, hoặc là gia sư tiếng Việt. Ngoài ra, có một số người Việt cũng làm về nghề nghiệp chuyên môn cao như bác sĩ, y tá, kỹ sư.
Nhìn chung, những người Việt đến với Las Vegas rất dễ dàng tìm kiếm việc làm cho mình. Mình gặp được một người Việt tại chợ châu Á. Anh nói, cứ muốn tìm hiểu về thông tin về đồng hương thì cứ đến chợ Thuận Phát. Sẽ gặp rất nhiều bà con của ta ở đó. Sẽ giúp đỡ cho bạn những thông tin về việc làm, chỗ ở và tìm hiểu thêm về đời sống của người Việt tại nơi đây. Về ẩm thực tại Las Vegas rất đa dạng và độc đáo với những món ăn đậm đà hương vị. Cách bài trí từ đơn giản đến phức tạp giúp bạn trải nghiệm đầy đủ các mỹ vị của nhân gian. Đến đây, bạn có thể chọn những nhà hàng nhỏ ấm cúng hoặc những nhà hàng lớn sang trọng, được trang trí cầu kỳ tùy vào túi tiền của mình. Hoặc là bạn có thể mua đồ ăn vặt trong khi dạo chơi trên các con phố. Nhà hàng buffet Crazy tại Las Vegas được mình chọn là nơi đến ăn. Cách trung tâm không xa lắm, với giá 14 đô một người. Đồ ăn rất tươi và hợp khẩu vị. Khu vực khách sạn Bellagio được xem là biểu tượng của Las Vegas vì sự đồ sộ của mình. Đến đây, bạn có thể tham gia may rủi ở sòng bài lớn nhất khu vực, hoặc tham quan và lưu lại nhiều bức ảnh kỷ niệm ở đài phun nước khổng lồ. Đài phun nước sẽ lên đèn đẹp hơn vào buổi tối. Phố đi bộ Fillmore Street với mái vòm hơn 10 triệu đèn LED trải dài cả con đường và đủ loại hình biểu diễn đường phố bên trong. Vườn hoa Bellagio với sắc màu rực rỡ, những đàn bướm xinh, những chú chim khổng lồ, thác nước chảy, những điệu nhạc du dương. Bên cạnh là tháp sô-cô-la, đưa những dòng chảy sô-cô-la từ trên cao chảy xuống. Cả hai làm cho chúng ta nhỏ bé lại và lạc vào phim hoạt hình thuở còn thiếu nhi. Quả cầu LED có kích thước khổng lồ với chi phí hơn 2 tỷ đô la. Có thể biến hình, khi thì trông giống như một lỗ đen mở ra, khi thì giống một quả cầu tuyết Giáng sinh vừa rơi xuống Vegas, sáng rực cả một vùng. Và đây cũng là nơi nàng lọ lem bỏ rơi chiếc giày, hay chúng ta còn gọi nôm na là giục dép bỏ chạy. Điều thú vị tại Las Vegas, tiệm cầm đồ này hoạt động 24/24, cầm nữ trang và đá quý cho những người đã đốt hết tiền trong những canh bạc đỏ đen, và cũng là nơi săn hàng cũ giá rẻ cho bạn. Đây tất cả những điều bạn cần quan tâm khi có ý định đến du lịch Las Vegas. Mong rằng bạn sẽ có những hành trang bổ ích cho kỳ nghỉ sắp tới của mình. Và hãy khám phá cho mình những địa điểm thú vị trong những kỳ nghỉ sau nữa nhé. Bởi vì Las Vegas có những điểm rất mới lạ, luôn thay đổi theo mùa quanh năm. Một lần đến sẽ không thể nào khám phá hết được nơi đây.